For the Sangha we weigh virtues out of compassion. For the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cập nhật thiết chúng sanh. Thích chuyên diệu pháp luân giao đạo Nam mô. Như há liêu xuất thoát tư ly khổ đạc la, tớ chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Ela Hudi San Myo San Puto Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đà Già A La Ha Đế Tam Miêu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good noble advisors, Amitabha. 师父菩萨、六祖、师父上人、各位出家人、各位善知识，阿弥陀佛。Kính thưa chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa sư phụ, kính thưa quý vị tu sĩ và quý vị thiện tri thức. A Di Đà Phật. Okay, today is the 4th of May 2014. We are in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. The last time we left was somewhere on slide 771, discussing the non-dwelling concept. Tuần trước mình giảng cái vô trụ. Okay, and we ran a little bit over, like 25 minutes over the allotted time. Tuần trước giảng lâu hơn 20-25 phút luôn. It means you guys realize that it means that on that Sunday afternoon you sat for close to 2.5 hours. Có nghĩa là tuần trước quý vị ngồi nghe kinh 2 tiếng rưỡi đồng hồ. That's remarkable. That shows, it speaks so highly of you. Cho quý vị thấy là cái phước báo quý vị nó lớn không thể tưởng được. Ngồi nghe giảng kinh Kim Cang là đến 2 tiếng rưỡi đồng hồ, gần 2 tiếng rưỡi đồng hồ, là một chuyện không bất khả tư nghị. It is the inconceivable fact that you can sit there and investigate one of the most profound sutras in Mahayana for such a long time. It requires a lot of blessings. Phước báo cần rất là nhiều mới làm gì được. Okay? And not only that, I was very impressed with the quality of the questions that were asked. Là không phải như vậy không, mà còn những câu hỏi quý vị đặt ra nó rất là thâm sâu. Okay? I can only explain sutra according to the level of depth you're able to digest. Thì chỉ có thể giảng kinh theo trình độ của quý vị thôi. Giảng theo cái sức quý vị có
có thể tiêu thụ được, tiêu hóa được. Okay. So we talked about non-dwelling, and I wonder, did we leave anything where we ran over so much that I left without asking you? It's a closure question. Did I answer your question? Do you have anything that I didn't answer properly last week? Anh tuần trước mình hơi tốn thì giờ một tí, thành ra hết thì giờ thành ra hớt tốc một tí. Thường thầy hỏi cho rõ ràng là giảng trả lời xong câu hỏi quý vị chưa? Okay. So do you have any question? Ngày hôm nay thầy hỏi chứ cái đó là quý vị có thắc mắc gì về cái chuyện đó không? No? No problems? Okay. Then what is the difference between no dwelling and no attachment? Nếu quý vị không thắc mắc thì phải hỏi quý vị lại. Vậy cái sự khác biệt giữa vô trụ với vô chấp nghĩa là sao? Vô chấp trước nghĩa là sao? What is the difference? I know, I didn't give you much time to wake up. Thầy biết là ngày hôm nay thầy chưa có cho đủ thì giờ để quý vị tỉnh giấc lại. We have a good lunch again as usual. Bữa nay ăn trưa cũng ngon như thường lệ. Chứ như nào cả ngày cũng ăn ngon hết. It makes me give me a guilty conscience now. Thành mỗi chủ nhật nào bây giờ thầy cũng áy náy là tại vì ăn chủ nhật này ăn ngon, cuối tuần thì ăn đồ ăn ngon quá. Weekend we eat so well. Now I really have to work hard the rest of the week to make up for it. So what's the difference between no dwelling and no attachment? Well, there's no dwelling and there's no being to attach. There's no self to attach. Okay. What about no attachment? Well, no attachment is self just at the level where you don't attach. Not clear to me yet the difference between no dwelling and no attachment. Okay, I'm not clear on your explanation. Could you clarify for me again what is no dwelling and no attachment? Is there any difference? There is no being to attach. To attach. What is what? There's no being to feel attachment. That is. There's no self. You don't feel the self doesn't feel attachment because it's not there. Okay. Is that no dwelling or no attachment? Which one is that? Dwelling. No dwelling. No being to attach to. Okay. What about no attachment? Well, there might be a being, but somehow you got to a level where you don't attach. Okay. You don't attach. Okay. Nancy, what is the difference between no dwelling and no attachment? Is it one's tangible, one's not tangible? Cái trừu tượng, cái hữu tướng, cái okay. What do you think? What is the difference? Huh? Okay. What is the difference? Khác biệt là sao? It's the same exact thing. There's no difference. Không chả khác gì hết. How can you dwell unless you have attachments, right? Quý vị không trụ, quý vị chỉ có trụ khi nào quý vị có chấp trước mới là trụ thôi. Right? It's just different names for the same exact thing. Okay, the same similar concept. Okay, you can go and dissect it in a more precise way, and there's minute differences, but it boils down to the same thing. Okay, cái không vô trước, vô chấp trước với là vô trụ nó chỉ cái danh từ nó khác nhau, thì cuối cùng nó chỉ là một thôi. Okay, different angles, everything. Ultimately, it's nothing there. It's nothing there. There's no one attaching. There's nothing there to attach to, worth attaching to. Okay. Cái vô trụ, vô chấp trước nó chỉ là một cái khía cạnh khác nhau thôi. Nó chỉ vào một cái là không có ai để mà chấp, mà không có gì để mà đáng chấp hết. Okay, so that means you can approach from different angles, can't you? Còn nói cách khác là quý vị có thể nhìn
với cái phương diện nó khác nhau. You can get there from two different pathways. Có thể tới đâu bằng hai con đường khác nhau. Okay? Meaning that you can get there by not attaching to anything. Nói cách khác là quý vị có thể tới đó bằng cách là không thấy có gì xứng đáng để mà chấp trước. If you think money is so great, chẳng hạn quý vị nghĩ tiền nó quan trọng, thì nói tiền nó không quan trọng. You let go of that attachment. Thì có nghĩa là quý vị bỏ cái chấp trước đó. Right? You let go of the external things. So far so good. There's nothing worth attaching to. Có gì xứng đáng mà phải chấp trước hết. Okay? And or you can do it from the other end. Hoặc có thể quý vị làm những cách khác, nói là is nothing here that attaches. Who attaches? Hoặc có thể mình nói là mình là không có gì. Mình không có gì ở đây hết để mà chấp hết. Không có ai chấp hết. Okay? The self is empty. Cái ngã nó không có. Tại có người, có cái there's a subject who attaches. If there's no subject, there's no attachment. Không có người mà chấp trước thì có gì đâu. Okay? Does it make sense to you? Quý vị đồng ý là không đồng ý? That's why in a Chinese culture, by the way, Asian culture, by the way, they emphasize what? Humility. Bởi vì quý vị biết cái văn hóa người Á Châu mình á, chú trọng cái khiêm nhường. Is that one of the pathways there's no one attaching to? Who attaches? Cái khiêm nhường có nghĩa là không có cái ngã để mà chấp trước. You see that? Does it make sense to you? Humility means there's no one there. Worthwhile. There's no one that worthwhile. Cái khiêm nhường có nghĩa là mình không có xứng đáng. Không có gì ghê gớm ở mình hết. You have a fight with your husband. Humility says, no, I may not be right. I just talked to a lady who says, I'm so right. You know, I can't stand it when people are so wrong and they don't listen to me. I said, yeah, you may be right. But you're not humble enough. Đúng là một chuyện thôi. Nhưng điều cái hay hơn cái đúng á, là cái khiêm nhường. I remind you, all of you, it is remarkable that you're right. Okay? You're righteous and you're correct and you're not wrong. But what's better is you're humble. You're beyond right. You're so humble that you're so right that you become humble. Quý vị đúng đến cái độ mình khiêm nhường, mình nhường như người ta. Con thấy được cái đó không? Mình đúng hơn người ta, đến độ mình đúng đến độ mình có thể nhường được người ta luôn nữa. Mình không cần người ta thấy cái đúng của mình. You're so humble, you're so right to the point that you don't need people to see that you're right anymore. That's how you become humble. Make sense? Quý vị, cuộc đời quý vị đi ra toàn muốn chứng minh người ta là mình đúng không à? Your life revolves around proving to others you're right, especially your husbands. Please. I know I sound sexist again as usual every week. What do you mean you nod your head, Vicky? I do not. I resemble that. I mean, I resent that. Okay? It's my problem. Nhất cái người phụ nữ quý vị là rất là đúng, mà đúng đến cái độ đòi ông chồng công nhận là mình đúng luôn, đòi người khác công nhận mình đúng. Cái đó là vẫn chưa đủ đúng. See, we men are more right than you. That's why we let you become right. Does it hurt? Người ta đúng đến độ mà tao không cần quý vị thấy người ta đúng, mới gọi là đúng. Dễ sợ không?
Đừng có đòi đúng, đừng đòi người ta công nhận đúng. Don't demand that people recognize you right. You're not humble enough. You have dwelling. Vẫn còn cái trụ vào cái đúng của mình. You're still dwelling on your being right. Severe dwelling. Questions, comments? Ai đồng ý không? And that's the story of a lot of women, by the way. They are very good, they're very competent. Nhiều người đàn bà như vậy, giỏi dễ sợ lắm. Okay? They're so competent. They're so righteous. Họ rất là đàng hoàng. Okay? And what happened? They marry a man who's not righteous, who is below me. Người đàn bà giỏi mà cưới ông chồng cà lâm. So what does the woman do? She spends her entire life proving her husband is wrong. And that's tragedy. I see it too often, including my own family. Okay? Cái chuyện đó là cái chuyện rất thông thường của cuộc đời này. Người đàn bà giỏi. The women are so competent, they're so skilled, and they're so righteous, and they're so responsible. Okay? See, he appreciates it. Okay, I should not go out on them for too far. Thầy cũng nên thò cái lưỡi đó, cái cổ ra nó dài quá, nó nguy hiểm. Okay? I just want to remind all of you, there's no need to prove to others you are right. You lack humility. Okay? Thành thầy nhắc lại quý vị, không phải riêng thầy đem phụ nữ ra nói chuyện cho vui thôi, đàn ông cũng vậy, không khác gì phụ nữ hết. Không cần phải đúng. Đúng làm cái gì? Bỗng như mình người ngon lành, bỗng đi trụ cái đúng của mình. You're dwelling on your right, you're being right. That's so small. Am I correct, her text? You're so right. That's dwelling. It's lack humility. Thiếu cái khiêm nhường. Okay? So there's no self that's right, who is right. Không có một cái ngã mà nó đúng. Okay? Remember that. Nhớ như vậy, ai phải nhớ như vậy. Không có cái ngã để mà đúng. I've seen too many people who fight so hard to prove they're right. Thầy gặp biết bao nhiêu người cứ muốn chứng minh như người khác, muốn người khác công nhận mình đúng. Nó khổ như vậy đó. This is the cause of so much unhappiness in the world. Of wars in the world is to prove that you're right. You know? And on the other hand, what's a big deal when you think about it? Okay? Rồi quý vị nghĩ lại coi. You go through life, you chase one thing after another. Vì nghĩ cho qua cuộc đời con người mình là mình cứ đeo đuổi hết cái này tới cái khác. When you're younger, you know, you want to have fun. Okay? And then you get older and you want to love. Quý vị nghĩ lúc trẻ thì ham vui. Lớn thì tham tình thương. Okay? Right? And then you get a little bit older, you want security. Lúc lớn hơn nữa là cái vị đòi cái sự an toàn, đòi tiền bạc của cải. Okay? And when you get older, you say, nothing is that important. Lúc quý vị tới sắp chết tới nơi, thấy chả có gì nó quan trọng cái đồ như vậy. This is when you're able to let go of externals. Hopefully. Lúc đó quý vị bớt chấp trước những cái ngoại vật. You see that? This is why all people have a different perspective on life than young people. Bởi cái người lớn tuổi người ta nhìn cái cuộc đời nó khác, cái con mắt nó khác người trẻ. Okay. I just talked to an old man today. I said, you at your age, you feel that all the things you went through in your life, is there anything that's worthwhile? He says, no.
Như thầy mới nói chuyện một cái ông cụ lớn tuổi đó, 70 mấy rồi. Phải anh Quang Ngân? Bao nhiêu tuổi? Cũng 70 mấy rồi hả? Ông nó cũng 70 mấy rồi chứ không trẻ đâu, lớn rồi, 70 mấy 80 rồi. Hỏi ông chứ bác thấy cuộc đời bác qua một cuộc đời đó có cái gì nó ghê gớm không? Không. Chứ có gì ghê gớm không? Ngoài ra cái cụ túc giới, I asked the Ikshuni, is life anything important besides the Bhikshuni precepts? Hả cô? Ngoài ra ngoài. He said, there's nothing important. When you near death, what are you gonna do? Mình sắp chết tới nơi rồi, có gì quan trọng gì gớm ở đâu? Think about it. No, seriously. Learn from these people. Quý vị nhìn cái người như vậy để mà nhớ. Mình cứ chạy theo hoài, mình cứ lục qua rồi tối cùng lúc mình sắp chết tới nơi thì có gì ghê gớm không? It's nothing. Okay. We came here. I came to this country with empty hands, you know. Okay, and I would tell you, I'm a lot happier before I came to this country. I was a lot poorer. I'm a lot happier. I have no worries. Now I have so many worries. Lúc mà thầy trước khi mà qua xứ này á, thầy sung sướng dễ sợ đi chơi suốt ngày. I tell you that when I was in Vietnam, I was driving my bicycle, my Honda. Okay? All day, I go around from friend to the store, đi uống Shinto mít nè, ở ngã sáu chợ lớn nè, chở bạn đi chơi nè, đi rượt mấy cô nè, đi nhảy đầm nè. I was having a good time. I had nothing. Why? Because hồi đó tiền xăng là của ông già cho, xe là của ông già mua. See, the gas came from my father. The car came, the motorbike came from my mother. Okay, xe thì bà già làm ra tiền. Okay, thì you know, it's no worries. Nên quý vị thấy, tôi cười lắm. Cái cuộc đời mình như vậy phải không cô? Mình cứ lục cái đời mình, cuối cùng mình phải buông hết. Look at the old woman. I mean the old Bhikshuni. Yeah. She struggles her entire life. Now she finds herself nearing the point where she has to let go. You can't hang on to it anymore. Mình lớn tuổi mình thấy mình lục cả đời, cuối cùng mình phải xả, phải buông hết đúng không? It's no big deal. But I don't want a big temple before I die, okay? Thầy nói quý vị phải lo xây cái chùa cho lớn cho thầy trước khi thầy chết. You see that? And that's the idea of externals, the attachment. You're attaching it because you see something important. You believe it's important, but it's not really that important. Because it's basically, it's not worth it. Cái vô trước, chấp trước này có nghĩa là cái vị nhìn tất cả mọi vị nó không có cái gì ghê gớm đâu mình phải chấp, mình phải ham. Có cũng được, không có cũng được, mới gọi là không chấp trước. So no attachment means that if you have it, fine. You don't have it, fine. That's what it means. No rejection. No attachment does not mean rejection. Quý vị nhớ không? Không chấp trước không có nghĩa là quý vị phải từ bỏ nó. That's a popular misconception. No attachment does not mean rejection. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. Ngày năm 95 con coi trên television ở đây nè, nó phỏng vấn với mấy người trong cái club từ 90 tuổi trở lên. Cái ông già đó 101 tuổi. Hỏi ông cho một cái ý kiến là như thế nào về cuộc đời của ông. Ông nói everything happen, accept it, that's it. Everything what? Happen. Hỏi cái gì xảy ra thì nhận. So he says, 1995, the young Shami here, he watched a TV program, and they interview a club of elderly people, 95 and above. So you still remember they asked a question to this man who is 101 years old. He says, so what is your life? What's your life lesson?
The man said, whatever happened, accept it. It's no big deal. Okay. Nói gì ghê gớm đâu. Questions? Ai thắc mắc gì không? Anyone awake? Có ai còn thức tỉnh không? Yes. What's the difference between what happened accepted and what happened it will? Khác biệt giữa cái mà bất cứ gì xảy ra mình chấp nhận, hoặc là cái gì nó cũng it will nghĩa là sao? Là nếu nó xảy ra thì nó sẽ xảy ra. I don't understand the question either. That's why we don't have to spend another half hour explaining that. Thầy cũng không hiểu, thầy mình cần giảng nghĩa. Huh? What will happen will happen. I'm not buying that. I'm not buying that. Whatever happens, don't buy it. What will happen will happen. You mean destiny? What will be? Basically, it's no difference. What they're talking about, but the two things, we're talking about an attitude. Okay? Just take it. That's all. Cái có nghĩa là nó xảy ra, chấp nhận đi, kệ nó. Yes, Vicky. Master, could you go back to something you said? You said that non-attachment is not rejection. Could you explain that, please? Non-attachment. Câu hỏi là hồi nãy thầy giảng, không chấp trước không có nghĩa là mình từ bỏ người ta. Non-attachment means that whatever happens, okay, it's okay. Không chấp trước có nghĩa là bất cứ chuyện gì nó xảy ra đều cũng được. Meaning, if it rains, it's okay. It's horribly hot, it's okay. Trời mưa cũng được. Trời nóng cũng được. Okay? You take it. Yes, sir. There's a problem with this, and that is, it's fine if you accept the weather and you accept all kinds of things. Yes, sir. But if you accept just everything that happens in society, eventually everyone will be at the mercy of the biggest psychopath. You just accept everything. Just say, well, if they did this, well, that's okay. Pretty soon you're just a slave. Okay. Ông nói ông có vấn đề này, ông nói chẳng hạn như trong xã hội mà người ta có cái chuyện ông người sát nhân mà người ta đi ta giết người, mình nó giết người kệ chấp nhận thì những cái xã hội nó hư hết. Agree, disagree? Thì đồng ý là không đồng ý? Come on, you gotta come to my rescue. Khi phải tôi cứu thầy á. When you see my face turning white, that's when you know the master is in trouble. Thấy cái mặt thầy nó trắng bệch ra là thấy biết thầy lâm nạn rồi. Okay? On my eye thì cầm đổ, đôi mắt thầy muốn nó lờ ra, nó đờ ra. Yes, sir. Thầy rõ ràng là cái ý kiến là không thể chấp nhận cái chuyện mà giết người mà để gì được. Chứ nếu chấp nhận mà giết người để vậy thì Đức Phật đâu có để mình khổ, mà Đức Phật đâu có xuống cứu làm gì. Đức Phật cũng để đưa giáo lý để giúp mình. Thành ra ví dụ xã hội nó có người đi giết vậy thì mình cũng stop họ, nhưng mà phải bằng mọi cách stop cái gì behalf của cái đa số, chứ đâu phải mà để họ giết tự nhiên được. Như bây giờ cõi Ta Bà thì khổ, Đức Phật Thích Ca đâu có để vậy đâu, ngày xuống đây ngày giúp đó.
He says that my young Shami says, from his perspective, the Buddha would not accept it because that's why he came to this world, to teach us how to deal with these problems. Okay? Buddhism is not passive at all. You don't take it. Phật giáo đâu có nghĩa là cái gì tiêu cực đâu. So what are we supposed to do? Bây giờ mình phải làm cái gì? If we do something about it, aren't we not taking it? Nếu quý vị làm gì, bất cứ hành động gì, có nghĩa là quý vị có chấp trước là không? Are you having attachments? Có là không? It's a good question. It's a good point. If you have a psychopath, có một người làm chuyện tầm bậy tầm bạ, có một chuyện làm người giết người, are we supposed to take it? Mình phải chấp nhận hả? Is that Buddhism teaches? Phật giáo dạy như vậy hả? There are Buddhists who teach that. There are definitely Buddhists who teach that. You just take it no matter what. But I happen to disagree with that point of view. Yes, sir. How would you approach it? How would Swiss people approach it? Mấy người mà Thụy Sĩ ta đối đãi sao? If you want to change something, doesn't it actually help the first teacher? Just accept where it is, where you're at. If you're already resisting what's there, how can you address the problem? What do you think? Đàn bà cứ nghĩ sao, đàn ông sao mà? Yes. Well, I think that if there was a psychopath or someone who's going to hurt my family and they're running around in the neighborhood, it's my responsibility to protect my family. So you won't take it? No, I would protect my family. I'm not So you won't take it? The person, I would go and lock my doors, or if I know someone's coming to attack or something, I would barricade something. Or we'd run away or something. I would protect my family. But you're contradicting my theory. We're supposed to take it. That's what he's saying. He says, you guys are phonies. Yeah. Right. I'm saying it. Yeah, he's saying it. See, text is not shy. He says, the great master, I beg to differ with you. So I'm supposed to take it? Are you Buddhist so... he's not Buddhist, by the way. Are you Buddhist so crazy who accept it? Am I putting words in your mouth, sir? No, I'm not. Ngài có hai cái trường hợp rõ ràng là trường hợp thứ nhất là Ngài Tuyên Hóa. Cái Ngài kể cả bên Trung Quốc đó, có cái bà đó là bà quỷ, bà giết rất nhiều người, thả bà lại người nào là người ta chết. Thì Ngài Tuyên Hóa tới vừa cứu cái bà này mà vừa cứu những người còn sống luôn. Tại vì bà này nó làm gì nó hốt nợ đây luôn. Rồi cái người còn sống sẽ chết, cho nên Ngài Tuyên Hóa nhảy vô can thiệp, tại vì gì có hai bên có can thiệp. Mà thứ hai là Đức Phật mình trong não nhiếp 99 là 999 ngày Phật tới giúp ổng để chuyện, chứ đâu có cắt xét ở đâu. Còn cái chuyện mà Ngài Tuyên Hóa rõ ràng lịch sử chứ không xét tới đâu. Ngài giết người quá là bà. Has two examples. Master Shenhua, when they in Hong Kong, there's a woman that was doing bad things, so he came and helped her and help protect the people that she was doing bad to. Okay, that's my teacher. And then the Buddha, when there was the Angulimala, who killed a lot of people, 999 people, he's about to kill his mother. The Buddha came and stopped him. So he's not helping because now he says I'm wrong. He's confirming Tex's theory that master is like John puts it, all theory. Yeah. He said that to me in my face. He said, master is all theory. Ông nói, bởi vì ông it's not as funny as you think, Tex. It hurts. When there's your own disciple has no faith in you. It has your own theory. Có người ta nói nếu như vậy thì theo cái lý như vậy là ông phải thật sai. Không phải sư phụ thầy sai mà thầy sai. Tại thầy toàn nói lý thuyết không. Yes, sir. Are you coming to my rescue now? You withdrawing the question? We can withdraw the question. We consider it never happened. Ông có thể rút lại câu hỏi. Mình câu hỏi như không bao giờ hỏi hết. Yes, sir. Back to the root here. This all started with a 100-year-old man that said, whatever happens, just accept it. That's how he lived, right? Yeah. Well, but he's not speaking for the tradition of Buddhism, is it?
He's just an old guy. But I just echoed his feeling. I said, whatever happened, take it. Well, up to a point. It's okay, Tex. I appreciate your backtracking and backpedaling, but I will stand firm on my grounds. Yes, David. Thầy chấp vào có nghĩa là mình phải làm, mà không chấp vào có nghĩa là mình không được làm. He says, I don't get what he just talked about either, but very profound. Anyone? Yes, Anna. Listen, he has a very valid point. He says, he's a murderer on the loose. He could harm your children. My teaching is just, you take it? Is that it? He has a point. How do you feel about it? Like you said, whatever happens has to happen. And you just have to take it because karma is a karmic. It's a karmic debt that someone's having. I don't believe that the Mexicans would do that. Well, up until I came to you, I realized that because what had happened to Sophia, I could have done everything to save her. However, what happened, and I was fighting it, and now I know that it had to happen. I could have given my... Anna, you're not helping. It's okay. And then, Master, you spoke about something too. You said... I'm sorry. Yeah, go ahead. Finish your story. You said... somebody asked what if somebody's going to come and kill me? And you said, you just... you wait. And you wait to be killed. But... yeah, you just accept it. Did I say that? Please don't repeat that. My disciple John would say again, would confirm. See, you confirms my suspicion. Master is all theory. Don't be afraid because that's what you said. Don't be afraid. And this is a problem when you allow people to express their opinion freely. Because now they accuse you of all kinds of things you're not guilty of. Cho ta hỏi nó phiền vậy đó, người ta nói vô nó ra đòi, bạn vô bạn ra, ông thầy toàn lý thuyết không. Cái vấn đề là người ta có một cái người điên cuồng đang đi giết người xung quanh, mà cái thầy mới nói là mình chấp nhận cái chuyện đó, thì sao có thầy là toàn lý thuyết không, sao có chuyện đó có thể xảy ra được? Yes, anyone else? Yes sir. Everything is okay means you're not attached, so you still might respond and try to protect yourself from the murderer, but if he gets you, then it's okay. Or if he doesn't, it's okay. Okay, this is an American approach. He says, accept it in the way that you protect yourself, and if you get killed, okay, accept it, it's okay. ông rất là khôn ngoan, nói là mình chấp nhận trong cái sự tinh thần mình bảo vệ mình, mà nếu mình bảo vệ không được, mình chấp nhận mình bị chết. Yes, ma'am. So it is just a matter of faith. It's a matter of faith. Nói là mình có lòng tin không? Yes, sir. How do you feel about it? You take it? There's a crazy man to lose. And you take it? You're supposed to take it? That's what Buddhism is about? This is why they call us Buddhists as passive and crazy people. Bởi vậy, nếu quý vị có thái độ như vậy, người ta sẽ nói cái vị là tiêu cực, quá điên đi. Không có tinh thần trách nhiệm, thiếu tinh thần trách nhiệm. They would say, this is what they say, the Buddhists are they lack responsibility. They have no spiritual responsibility. How could you see something bad happening to society, and yet you do nothing about it? You accept it? Are you crazy? Right? Is that your point, sir? Yes. I shouldn't have helped him. What do you have to say, John? You still think I'm only theoretical? John hides it. Cái ông núp bên kia. Yeah. He's afraid I'm going to ask him point blank. Quý vị nghĩ sao? Yes. Thầy coi như là theo quan điểm của con là cái luật tử mình phải học cho đến khi mình có khả năng mình làm hơn cái đó,
bây giờ 90 tuổi rồi. Ông lên cái làng kinh tế mới đó, cách đây cũng mấy chục năm tôi nói đây. Cái làng nó có 9 cái miễu. Mà bây giờ cứ mỗi lần mỗi năm mỗi cúng vậy đó, mà ta rất là nghèo, không cúng được làm chịu không nổi luôn. Lên cúng vừa cúng miễu thứ hai nữa, thứ nhất cái đầu em mất. Cả bao nhiêu người đứng đó đó mà mất. Thì bây giờ ông sư phụ nói nếu mà để hoài thì cái tụ này nó đỏ địa ngục nè. Bây giờ hai cái bay nó lên đó mà độ cho người ta, độ cho cái làng, nó độ cho mấy cái miễu này luôn nè. Thì lên cúng có hai bên coi như là ship win win situation lên được hết. Đó là mình có khả năng. Nếu không có khả năng là nếu mình chịu thôi. Thành ra mình phải học tưởng, mình phải học. Mà cái người có khả năng như Đức Phật, cái Hòa Thượng Thiên Quán, người ta làm những chuyện đó, mình làm đâu có nổi đâu. Cái bà đó khi gặp Hòa Thượng nó lấy hai cái đồng mắt của nó liền, nó chọi lúc nào là nó chết đó. Mà chọi Hòa Thượng là đất đó. Hòa Thượng độ bà bắt bà, trói bà rồi là gửi bà đi tu luôn. Cứu cái làng đó luôn, coi như hai bên đều hết. Nên mình phải học, mình có khả năng chứ không mình cứ đổ thừa, mình chấp nhận không được. Đức Phật cũng có khả năng độ không chính năm mấy người đó. Chứ người ta gặp ổng chạy trốn đâu mà. Không vua mà chịu không nổi rồi. Okay. I will spare the Koreans today. I want to pick on the Chinese. Mấy cái người đà hàng thể tha ngày hôm nay. Yes, you Chinese people, China people. What do you have to say about this? Is this all theory? No, give your honor. Here's what you fail to understand. Cái này bởi vậy cái người nói cái pháp như vậy mà quý vị có thắc mắc là tại vì cái người giảng pháp cái vị chưa rõ ràng. It's because the person who explains the Dharma to you is not clear yet. What does it mean, take it? What does taking it mean? Chấp nhận nghĩa là sao? Ai chấp nhận? Who is accepting? You accept it. What does it say about others? Does it say others accept it? The old man, he's experienced the questions, what is your life experience? What is your life biggest lesson? What is the biggest lesson you can give for the rest of us? He says, take it. Right? Whatever happens, take it. Right? It's only to you. What about to others? They never ask him that question. Right? It's because the interviewer never could ask him that question. If Travis was there and said, but wait a minute, what about others? Are others supposed to take it? Right, Travis? Yeah. There you go. Thank you. The lesson is incomplete. Right? Cái Phật Pháp này, why is it incomplete? Actually, it's not incomplete. It's complete. You learn to take it. That's the attitude of Mahayana. Cái Phật Pháp mình học, mình tu, mình học để gì? Bất cứ chuyện gì xảy ra, mình tập cái nhẫn, tập chấp nhận. You learn Buddhism in order to learn to be patient, endure anything that happens to you. That's about you. Okay? Mình tu đó là mình phải nhẫn nhục, mình phải chịu đựng. Đúng không? Is that clear? Yeah. Cultivation is about learning to patiently endure everything and anything that happens to you. That's what cultivation is about. Cái tu đó chừng đó thôi là mình cứ chấp nhận, mình ngồi nhận đó. Okay? That's why if it happens, something that happens to your daughter that causes such a heartache inside of you, you take it. What does it say about your children? There's nothing about your children. It's about you. Cái bài học là cho quý vị. Cái quan trọng nhất là quý vị. The most important actor is you. You learn to take it. That's what Mahayana is about. Cái Phật Pháp mình tu chỉ chừng nữa thôi. Mình chấp nhận nó. Người ta mắng mình. If the people yell at us, take it. People unfair to us, take it. Người ta không công bằng với mình chấp nhận. People misunderstand you, take it. Người ta hiểu lầm mình chấp nhận. We don't justify. Mình không cần đính chính. You take it. Is it clear?
Rõ ràng không? That's what the lesson's about. Do we have any questions here regarding this? Có ai có thắc mắc về cái chuyện này không? No questions, right? It's clear to you, right? Cultivation, again, I stress to you that it's an opportunity to learn, and you don't understand, you cannot make progress unless you're willing to endure it. Cái bài học của Phật Pháp rất là quan trọng. Quý vị muốn tiến bộ, ok? Muốn tu hành tiến bộ thì phải nhẫn nhục, phải chịu đựng tất cả những cái chuyện nó xảy ra cho mình. Tập chịu đựng tất cả mọi chuyện nó xảy ra. Đó là tu. Cultivation Mahayana is learning to endure whatever happens to you. Have I been teaching to you the last several years? Anything else besides that? Think about it. Quý vị nghĩ lại cái coi. Những người đã theo thầy học á, học Pháp với thầy mấy năm trời, có ngoài cái đó không? Yes or no? Why are we so quiet? Hello there. Yes. I haven't been the only lesson. But anyway, you have been saying that for years, so one way or another. Right? That has not been. Cái tu hành mình á, là mình tập nhẫn, tập chấp nhận. We learn to endure. Nothing beyond that. Is it clear? Yes. No, the question has been passive in the society and living within a community or being a member of the society. How, like you said, we send the image of being so passive and not. Yes. And that's what some people would call me theoretical. Another word for passive. Người nói là như vậy, người ta mình quá tiêu cực đi. Is it being passive? Is it? Let me explain to you, especially to those who think I'm so theoretical. Yeah, I giggle to myself when people call me theoretical. I say, you ain't seen the other side of me yet. But there's also an aspect, very important, you have to remember, I started to teach you about kindness and compassion, haven't I? Cái lần cách đây khoảng chừng 2 năm thầy bắt đầu dạy cái pháp thứ nhì là pháp từ bi. Remember? You were with me, sir, for several years. Did I teach you about kindness and compassion? Yes. Initially, not much. The last 2 years, I started stressing kindness and compassion. Why is that? Tại sao như vậy? It's very important. It's step number 2. Đó là bước thứ nhì. Never mind about kindness and compassion, and you cannot endure it. Is that clear? Cái bước đầu tiên là quý vị phải nhận. Bước thứ nhì quý vị mới là từ bi. If people teach you about kindness and compassion first, wrong dharma. Nếu quý vị học cái pháp nó từ bi đầu tiên là quý vị sai, pháp sai rồi. Tại sao vậy? You don't know how to be kind and compassionate without being able to endure it. Tại vì quý vị không thể nào thật sự có từ bi thật sự trừ phi quý vị có thể nhận được. Người mà không có nhận không có cái từ bi đâu. If the people who have no patience cannot be kind or compassionate, they can't. Questions? Có vấn đề gì không? So, let me explain to you. Let's say, in theory, that there's a loose killer out there. Okay? Doing crazy things. Okay? You're supposed to take it, right? Rule number 1, you take it.
Thứ nhất, có người điên, nó đang phá hoại xã hội, làm hại người khác. Thì thứ nhất là mình phải nhận. You endure the fact that internally it affects you. Okay? You learn to endure so that you are clear-headed. Quý vị trong tâm quý vị biết nó xảy ra như vậy, cái chuyện cái xã hội nó hư hỏng, nó có sự nguy hiểm ở trong tâm mình nhận là mình bình tĩnh. Cái nhẫn cho mình cái bình tĩnh. Right? You're not affected by that. That's when you see others being affected by that. And what do? You become kind and compassionate. Is it clear? Tâm quý vị bình tĩnh rồi, quý vị mới có thể thấy người ta đau khổ, thì quý vị mới có thể từ bi được. Because if you are affected, you're ruffled, you say, oh my God, I can't take it. How can you help others? Quý vị thấy không? Nếu như quý vị chuyện nó xảy ra mà tâm quý vị nó nổi loạn, nó dao động, khùng lên với nó được, thì làm sao quý vị có cái sáng suốt mà có thể thực sự từ bi với người khác được? Quý vị đem toàn cái họa tới người khác. Because when you are chaotic inside, how can you help others? You bring your chaos to them. Con người mình nó náo loạn thì làm sao khi mình tới người khác mình đem cái náo loạn tới người ta, mình đâu có giúp người ta, mình toàn hại người ta không à? Is that clear? You buy that, huh? Miss Korea? You have to be calm before you can help others. Quý vị không có bình tĩnh, quý vị không thể giúp người ta được. Yes. But a lot of people choose to help others even though they have a problem. They can't even deal with their own problem. They think they're helping others, but actually they're bringing problems to others. Cô nói là có những người ta tin mình phải giúp người ta, mặc dù người ta đang bị khủng hoảng. Thì thầy nói, người ta nghĩ là giúp người ta, thiệt ra người ta đang hại người khác. Us Mahayana Buddhists are different. We beg to differ. We says, we are not going to move until we calm, unless we calm. We don't move. We learn to be clear-headed first, before we make a move. Thành cái Phật Pháp chúng ta, người Phật tử chúng ta nó khác cái người đời chỗ đó, là chúng ta không có đồng đậy, trừ phi cái tâm mình nó sáng mình mới giúp người khác. Tâm mình không sáng mình không giúp. Mình giúp tầm bậy. Giúp làm cái gì? If you think you're helping, actually you're hurting them. You're causing problems for them. And you call it love. Questions? How can you be kind and compassionate? Làm sao mà quý vị từ bi đây? By two things. Giúp bằng cách nào? Bằng hai cách. Number one, you are clear-headed, therefore you see the problem clearer and you have a better solution than the person involved. Thứ nhất là vì cái tâm quý vị bình tĩnh, cái tâm quý vị nó sáng, thành ra quý vị thấy cái vấn đề nó rõ ràng hơn và cái giải pháp quý vị nó tốt hơn cái người kia. Phải không mọi người? Mình sáng suốt hơn người ta mà, mình bình tĩnh hơn người ta, đương nhiên mình thấy rõ hơn chứ. Đúng không? Ta hỏi chuyện với vấn đề là như vậy, mình thấy rõ người ta, mình mới giúp được chứ. Chứ mình vào người ta nói gì mình tin là mình chết. Because if you become emotionally involved with that person in trouble, then you believe everything you hear. Then you have no clarity of mind. How can you analyze the problem? You solve the wrong problems. Is it clear? Right? Number two, once you can help them solve the problem, eventually you bring them to the same level as you are. Clear-headed and be able to take it. You can't help them. That's the ultimate help, by teaching them and bringing them to the point where they can endure it. They can take it as well. That's the ultimate help. Agree or disagree?
Vì nghĩ lại cho coi, bước thứ nhì là sao? Mình giúp họ, cái cách mình giúp mà tốt nhất, mà lâu dài nhất là mình giúp người ta được cái nhẫn và được cái sáng suốt như mình, mới thiệt sự là giúp. That's a really good point. I noticed, like, when I'm trying to help someone, like, say, my daughter, and she can't take the situation. She can't take it. She has to run away from it. Right. So she can never overcome the particular problem that she's got. It's still there. So it's very applicative. I mean, I know that you're talking about something real, so I can apply it to my recent experience. The problem is still there until it's solved. Okay? Can't run away from it. Forever. You'll come back. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So you see, the approach is fundamental. It's not theory. You learn to endure so that the best help is you help others learn how to endure as well. They don't need you anymore. Otherwise, they become dependent on you. That's the best help. This is what the Buddha does for us. He says, you boys are confused. Okay? I show you how to do it so that you, just like me, unconfused, unruffled. Cái vị thấy không? Cái thầy nói cái vị đâu khác lời Đức Phật dạy đâu. Đức Phật dạy cũng như vậy thôi. Cái Đức Phật nói là các con đó, các chúng con đó, đang đau khổ, đang tối tăm. Ok? Thành ra Phật tới Phật dạy mình cái phương pháp để mà nhận, để cuối cùng mình giống như Phật, mình cũng mình không bị nó ảnh hưởng luôn. Mới gọi là chính tông giúp, chính tông giải thoát. Chứ không có lệ thuộc. Tại nếu như mình giúp người ta để người ta lệ thuộc của mình, đâu phải thực sự đâu phải là giúp đâu. Yes, sir. Taking it or enduring it, whatever happens to you, is it like kind of like crushing down your ego until you have no self? Then if you have no self, there's nothing to take it. Is that? That's right. That's right. Ultimately, it's many degrees. That's correct. You learn to bear more and more of it. That's all. That's all there is to it. Until the weight of that, whatever you endure, is so heavy, it crushes your ego completely. You're free from your ego. See that? Learn to take it. Don't be afraid. Đừng có sợ. Chuyện xảy ra cái Phật Pháp này, nhắc lại cái vị Phật, chuyện xảy ra Phật Pháp mình đó, không phải lý thuyết đâu. Bước đầu tiên hết đó là phải nhận nó. Cái chuyện xấu nó xảy ra mình phải nhận nó. Ok? Mình nhận nó rồi á, khi mình biết mình cái việc có đức tính nhận rồi á. See, this is what happens. This is what happens to this is why the Hinayana is called half-word teaching. Bởi vì cái nguyên thủy Phật giáo nguyên thủy mới gọi là bán từ giáo. Tại sao vậy? Cái Phật dạy chưa xong. Because they learn how to patiently endure. Bên nguyên thủy họ tập cái nhận cho tới khi mà họ có thể nhận hết bất cứ chuyện gì xảy ra. The Hinayana people, they practice to the point where they can endure anything. They can put up with anything. Bất cứ chuyện gì xảy ra, họ đều chấp nhận được hết. You see that? They succeed in that. But they lack compassion, để họ thiếu cái từ bi. Okay? Because they can't teach you how to do it. Cái nguyên thủy nó khác cái đại thừa cho đó. Họ nhận được hết tất cả tới trình độ họ thành cái không, cái ngã thành không. Điều cuối cùng họ không thể nào giúp cái vị được, tại họ không có cách nào để dạy cái vị được như họ ấy. Cái Phật giáo đại thừa mình tìm cái phương pháp để mà dạy cái vị đến cái độ như Phật luôn. Is it clear? You see,
it has a very comprehensive approach. Thành ra cái Phật giáo Đại thừa mình tu đó, nó rất là tròn, nó vẹn toàn. Okay? You have to learn to help yourself. Trước hết, you learn how to help yourself. Mình học cái cách tu cái phương pháp để mà tự giúp mình, để mà tự lực. Right? Don't you want to be self-sufficient, anyone? I sure want to be self-sufficient. Okay? Mình học cái phương pháp mình tu để mình tự lực, mình có thể tự lo cho mình. Okay. But is that enough? Có đủ chưa? Of course it's not. Sao mà đủ được? Con trai mình sao? What about your parents? What about your children? What about your spouse? Nếu mình tự lực sao mà đủ được? Mình tự giúp mình được rồi. Nhưng còn chồng mình sao? Vợ mình sao? Con mình sao? Cha mẹ mình sao? Can you ignore them? You can't. How could you? I don't care what you say. You can tell me, yeah, I can ignore my father, my mother, but I know deep inside of you, you care for them deeply. I don't care what you say. It's the nature of your attachment. You can't let go of your people you love. Okay? So the Mahayana people are very practical. Bởi cái Đại thừa mình nó rõ ràng lắm. Mình phải cần sáng suốt để mình tự giúp mình cái đã. Rồi mình học cách giúp người khác trở thành giống như mình mới thiệt sự là giúp. Nó mới gọi là tròn, mới gọi là cái pháp nó đầy, nó vẹn toàn. Còn cái pháp nguyên thủy là mới một nửa thôi, tự giúp mình thôi, còn giúp người khác không được. Okay, any questions? So, does any of you, for the record, still believe the master is theoretical? Thành có ai ngày hôm nay thầy hỏi cho nó rõ ràng? Vẫn còn tin rằng ông thầy này chỉ nói lý thuyết thôi. Yes? Speak up or forever hold your peace. Huh. Any questions? Does it help? You see, people are boasting. They say, oh, let me help you, let me help you. But you're so confused, they're so affected by that. Okay, tại có người thế phàm phu, người ta có nói, tôi muốn giúp. When they see someone suffering, they want to help, they're going to help right away. And they are affected by that. They can't take it themselves internally. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Why do I hear such a silence, deafening silence from the kitchen area? I'm rubbing it in. Yeah. Yes. Okay. So does it help with no dwelling and no attachment? Ngày hôm nay cái vị rõ ràng về cái vô trụ, cái vô chấp trước không? This is very important issues. Mấy những cái khái niệm rất là quan trọng trong Phật giáo Đại thừa mình. It's very important concepts in Buddhism. Okay, I'm glad that you asked because it's not clear to many people who explain the Dharma. Why is that we are so passive? We Buddhists are so passive. Ngày hôm nay có một cái vấn đề mình mới đề cập ra là tại sao cái người Tây phương ta chỉ trích mình, tại sao Phật giáo quý vị mà tiêu cực như vậy, cái gì cũng chấp nhận, cái gì cũng ngồi đó mà chịu đựng. Is it clear now why we're doing it? Is it clear now why people haven't been able to answer such criticism to the point of calling us theoretical? I'm rubbing it in. I love it. Yeah? Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? Okay. So, going back to slide 771, trở lại tấm 771. Okay. You don't dwell, you don't grasp on external things. Quý vị, cái ngoại vật đó, cái ngoại cảnh đó, đừng có chấp. Okay?
So the practice is not theory. Cái này không phải là cái chuyện lý thuyết. What it means is that this is what I translated for you because people still don't understand it. I see all of you. I still see you don't understand it. Let me translate that statement for you. Thầy ngày hôm nay thầy giảng cái việc cặn kẽ hơn một tí cho quý vị hiểu, cho nó rõ ràng hơn. Okay? Cái nhẫn hay là gì? What is you mind not attaching? Not attaching meaning basically to endure it. Đừng có chấp, có nghĩa là đừng có làm gì hết. Don't do anything. Don't see a nice car and say I must have it. Đừng có nhìn thấy chiếc xe mà nó đẹp, nó nói là tôi phải muốn chiếc xe đó. Or Amanda just talked earlier. He has such a cute smile and the girls would fall all over him. And I look at him and say, yeah, you're dangerous. And say, yeah, I have no problems. What is that? Attachment. Okay? Mình cần chấp. Tu là mình thấy mà tâm mình không có động, mới gọi là không chấp. Non-attaching means that. Let me repeat. You see a nice Cadillac, you say, I don't have to have it. Okay? Mình thấy xe đẹp, mình cần phải mua. Okay? On the other hand, if it says, Master, you can have my car. What do you say? Ngược lại người ta nói, thầy ơi, thầy chiếc xe con nó đẹp, thầy con cúng cho thầy. What do you say? Thầy làm gì? I say, yes. Thầy sẽ nói, được. Because I'm not attaching to rejection. Có nghĩa là thầy không có từ chối. That's not attachment. Cái đó mà gọi là không chấp. Có nghĩa là mình không có từ bỏ. You don't reject. Going back to the point, you don't reject. Non-attachment does not mean rejection. If it happens, it's okay. If it doesn't happen, it's okay too. You don't seek it. Không cầu. Mà nếu không có, cũng không có buồn. You don't seek it. Okay? And if you can't get it, you're not unhappy either. Okay? Bad things happen to us because of our karmic retribution. Nói cách khác, cái chuyện nó không tốt nó xảy ra cho chúng ta là tại vì cái nghiệp báo của chúng ta, cái quả báo của chúng ta. Okay? You sick today because you killed someone in the past. Ngày hôm nay quý vị bệnh hoạn tại trong quá khứ quý vị đã hại người ta, đã giết người ta. Bây giờ mình bị bệnh. It's called cause and effect. Cái đó là cái nghiệp báo của mình. Mình phải trả cái nợ đó. You have to pay off the debts. Okay? Thầy nói cái việc hồi trước á, thầy cái chuyện người ta cười lắm là nếu như mình không nợ người ta đòi mình không được. If you don't owe them, they cannot collect from you. Even you call them and say, take my money. They say, no, I don't want your money. You kidding me? I don't need your money. But if you owe the money, they take it right away. Okay? It's called debt. Trong Phật giáo mình gọi là cái nợ. Mình nợ người ta là người ta lấy mình ngay lập tức. What happened is Manjushri Bodhisattva, Ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, Ngài nói cuộc đời của tôi đó, Manjushri Bodhisattva, he says, my life, okay, I have not violated the stealing precept for since way back. Ngài nói là tôi đã giữ cái giới mà không ăn cắp này, không trộm cắp này đã quá lâu rồi, không thể tưởng tượng tôi là không phạm cái giới đó, đã biết quá lâu rồi. So they said that's impossible. How could you? Nói làm sao có thể chuyện xảy ra được? Thì người ta mới ông ngài thư Văn Thù Sư Lợi nói tôi chứng minh với quý vị đấy. I said I will prove it to you. He would leave a precious gem
in the middle of the road of a very heavy traffic market area. Thì Ngài Văn Tu Sư Lợi nên bỏ một cái viên ngọc vô giá ngay giữa cái đường của cái khu chợ rất là đông đó. Người ta đưa tới tấp nập như vậy. He left it there and says, I prove it to you. No one will take my gem here. And sure enough, no one took it. Ngài Văn Tu Sư Lợi nói, tôi chứng minh với quý vị thấy, không ai lấy cái viên ngọc này của tôi đâu. Tại sao vậy? Ta đâu có nợ đâu mà ta lấy được. If he doesn't owe them, they won't take it. Dễ sợ không? What are you afraid of? Quý vị sợ cái gì? What are you afraid of? You owe them, you can't take it from you. Mình không nợ mà ta đòi không được, ta lấy không được. Okay? If you understand the laws of God and you believe in it, nếu quý vị hiểu cái Phật, cái luật nhân quả, quý vị tin vào cái luật nhân quả, thì có gì đâu mà sợ. What are you afraid of? You learn to accept it and learn from it. Learn become more patient. Thành những cái chuyện nó xảy ra đó, nó giúp chúng ta học cái bài học nhẫn để mà tập cái nhẫn. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? So here's going back. Whatever happens to you, okay, you learn to take it. Thành bất cứ chuyện xảy ra như ông già 101 tuổi dạy đó, chấp nhận. Okay? And be careful not to reject. Mà nhất là đừng có từ bỏ người ta. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? So, the two aspects. Trở về cái tấm 771. Hai cái phương diện. Okay? It's consistent with what I've been explaining to you also. Externally, you should not grasp at things. Bên ngoài, mình không có chụp bên ngoài. Okay? You don't grasp at external things. Cái chuyện những cái ngoại vật á, mình không thèm chấp nó. Is it clear? You learn not to attach to external things. Mình không cần chấp vào những cái ngoại vật. Internally, there is no self that attaches to. Ở bên trong đó, không có một cái ngã nào mà nó chấp hết. Thì mới ngoài đó nó vẹn toàn. That's a complete inside and out. Okay? Trong ngoài nó đều không có chấp trước gì hết. Okay? Questions? When you reach that level, internally, externally, you have no attachment and no dwelling. Then the entire Dhamma realm is one suchness, level and equal. Lúc đó, quý vị phát một cái hệ ra. Quý vị thấy khắp cái vũ trụ này, quý vị nhìn hết khắp tất cả cái vũ trụ này. At that level, at that moment in time, you look at the entire universe, the entire Dhamma realm, as one suchness, là một cái nhất như thôi. Có nghĩa là nó là một thôi. Nó không có gì khác biệt. One suchness meaning that one and the same. Nó một mà nó giống nhau. No discrimination, level and equal. Không có sự phân biệt gì hết. You call me theoretical? Fine. Nói thầy nói lý thuyết cũng được. You call me profoundly wise? Fine. Nói ông thầy này có trí huệ cũng được. It's one suchness to this master. Ông thầy này chỉ là nhất như thôi. I hope people will understand and stop calling me theoretical because it doesn't affect me.
Okay? So, the state of thus unmoving. Lúc đó quý vị tới cái cảnh giới là bất động. What is unmoving? Bất động nghĩa là sao? Unreactive. It doesn't react. You don't react. Meaning your mind doesn't move. Có những cái tâm mình nó không động. Moving here, see the Chinese is very clear. The Chinese is the word động, move. Move is refers to your mind agitating. You give rise to a thought. Đó là cái động, tiếng Hoa có nghĩa là cái tâm mình nó khởi một cái tư tưởng, mới gọi là cái động. It's not referring to your body motion. A lot of people, a lot of people, they sit there and they don't move physically, but inside they're jumping up and down. Có những người ta ngồi yên, nhưng mà cái tâm ta nhảy lên nhảy xuống. Cái đó là động. That's called movement. Okay? Unmoving here is that the mind is at rest. Cái tâm mình nó không có động đậy. It also means that your body may be moving, but your mind is unmoving. Cũng có nghĩa khác nữa là cái cơ thể quý vị nó đang động đậy, nhưng cái tâm quý vị nó không có động, mới gọi là bất động. Okay? Questions? And ultimately, the ultimate form of unmoving is the thus come one. Tại sao này? Cái bất động này là cái cảnh giới của Đức Phật. Đức Phật dạy quý vị tới cái cảnh giới như vậy. Okay? This is the state of the Buddha. Okay? All right. And what is, if there is no self, how can there be no dwelling? Câu hỏi này nó hơi hóc búa một tí. And this is a tough question. And they ask, and I don't expect you to be able to ask me. So that's why I ask it for you. The question they ask is, if there's no self, how come there's no dwelling? Làm sao mà không có ngã? Đã không có ngã rồi, tại sao có vô trụ nữa? No place to dwell. Okay? What does it mean? Okay? It means that you don't climb on conditions. Có nghĩa là quý vị không có tham lam. Thấy mà tham. Okay? Climbing on conditions mean that you greed for things you see, you know of. You become greedy. Greedy thoughts arises. Mình thấy, mình nổi cái lòng tham lên. Okay? To the point where you are truly, so the process is you see your mind moving and you say, okay, I'm still attached to this. Nói cách khác, nếu quý vị thấy chiếc xe vẫn còn tham chiếc xe, là quý vị vẫn cái tâm vẫn còn động. Okay? So you keep working at it until you no longer are moved by that. Mình thấy, mình cứ tập, mình ngồi mình nhận hoài. Okay? So what happens, cultivation, and you keep on, looking at the car, looking at it until it stops moving you. Có nghĩa là quý vị ngồi tu đó, quý vị thấy, cứ nhìn nó hoài, nó động á, mình cứ nhìn nó hoài, cho đến khi mình nhìn nó hoài tới cái độ mà nó không động mình được nữa, là mình xong. You keep looking at it until it stops moving you. Is it clear? Then you are not move anything. That means no marks left. Nếu không còn động nữa, thì có nghĩa là quý vị không còn chấp tướng nữa. Okay? Alright? And that's the Mahayana practice Dharma. Đây là cái pháp tu của Đại Thừa. Okay? And the last point is that even there is no middle ways, because this is for the advanced cultivators. For now, you should be happy with the first two bullets.
The third Buddha is for advanced cultivators. Cái thứ ba đó là không còn cái trung đạo nữa. Là quý vị chưa tới trình độ mà nói cái chuyện này. Thầy cũng giảng cái vị không còn trung đạo nghĩa là sao? Ok. Cái người mà nói không còn trung đạo mà mở miệng nói như vậy thì cười ngất rồi, nói quý vị trình độ ông không biết gì mà nói không còn trung đạo, đừng có nói tầm bậy. Ok. Mà ta nói pháp cẩn thận, đừng nói dùng chữ nhiều quá người ta cười mình, ta nói là ông này không biết thì nói tầm bậy tầm bạ không. Ok. Chừng nào á, that's when you speak Dharma, you have to be careful. Don't speak theoretically. Okay, you have to don't talk about middle way or the theory. See, the theory is an accusation of using big words, and you don't get there unless you're not greedy. You are not greedy anymore. Then you can talk about the middle way. Cái vị khoan nói cái chuyện trung đạo đã, lo nói cái chuyện mình còn tham lam là không. Okay, tâm mình còn động nữa. You talk about greed. You don't talk about whether your mind still moves, still schemes for things. You still are like that. Your mind is moving. It's no sense in talking about middle way. Cái tâm quý vị mà nó còn mưu toan, nó còn tham cái nọ, còn thích cái này, còn ghét cái kia, thì quý vị cái đó là cái gì vẫn chưa hiểu, chưa có trí huệ, thì đừng nói chuyện trung đạo làm gì. Cái trung đạo nó còn hơn nữa. The middle way is much higher than that. Okay? Questions? Thành ra cái chuyện mà thầy cái chủ trương thầy giảng pháp của những ngài Thiên Hóa rất là thực tế. So that's why when we speak Dharma, I imitate my master's teaching method. We use very simple terms. Mình dùng những danh từ rất là phổ thông, không có gì rắc rối hết. Okay. Tại vì dùng danh từ mà nó cao như là trung đạo này nọ, không ai hiểu yet, because when you use words like the middle way, none of you understand what about it. Okay? It's misleading. Nói những cái chuyện mà cái vị hiểu nói làm cái gì? Why do I bother talking about middle way to you who is like listening to the thunder? Cái vị nghe những việc nghe sấm vậy đó. Okay? You can't get it. Cái vị nghe việc nghe sấm sao hiểu nổi? Thì nói làm cái gì? It's a waste of time to try to explain to you the middle way. You don't get it. You không hiểu được. Okay? Okay, enough insults today. Ngày hôm nay mắng nhiếc cả đủ rồi. Okay? Questions? Very good. You learn to endure. You're learning to endure. Tiến bộ đó. Cái nhận tiếp. Ông thầy cứ mắng kệ ông thầy. The teacher insults you. The master insults you. Let the master. You can take it. Sao không? Thầy, hồi xưa Đức Phật người ta cũng nhận hại, cũng nhận nói nặng nhẹ. Ông có biết không? Có nhiều thầy đó là khi nào tới cũng là vui vẻ, nhẹ nhàng, ân cần, thương yêu, từ bi dễ sợ lắm. Okay. Thầy thì quen cái thói thô lỗ, mắng nhiếc này nọ thôi, chứ còn thầy vẫn chưa hiểu cái ân ái nhân cần này, ân cần này. He says the Buddha is like that. The Buddha is not was known for scolding his disciples. I said, yeah, it reminds me a lot of monks I know of, I heard of. They're very, very compassionate, very kind, and very solicitous and very friendly to you. And I never learned that way. I learned the coarse way, where I yell, I scream, I cry. I don't talk about middle way. Còn thầy không có nói cái chuyện trung đạo gì hết đó. Chừng nào cái gì tới đó rồi thầy hiểu trung đạo là cái gì. Okay, it's a quicker way to get to the middle way. Khi muốn tới cái trung đạo thì cái đường mà
Cái đường mà nó khó khăn hơn một tí thì nó đi lại hơn. It's more a broader avenue, with broader range will give you a bigger foundation. Okay? Cái căn bản mà cái việc đi con đường rộng thì cái việc thì sẽ đi xa hơn được. Okay? Và nó có đủ hết, có khó mà có dễ. There's always có vui mà có buồn. You know, cuộc đời mình như vậy. Life is full of variety. There's always easy things, difficult things, pleasant things, unpleasant things. That's part of the existence, part of learning experience. Cái học nó cũng như vậy thôi, tu cũng như vậy thôi. Okay? Questions? 772, tấm 772. Pay attention, wake up. Now it's time to wake up. There you go. Okay? What the Vajra Sutra is about is a perfect teaching. Cái pháp Bát Nhã là pháp của what's perfect teaching? Perfect. Yuan giáo. Yuan giáo là viên giáo. Viên giáo là sao? Okay. Cái viên giáo này là dạy hết tất cả. This perfect teaching meaning that it teaches about everything. Okay? And let you have the whole ball of wax. Để quý vị đắc cam có thể lớn nhất có thể có được. Okay? Cái viên giáo là như vậy. Okay? We teach you the best teaching available. Cái là cái mà hay nhất mà có thể dạy được là đang dạy quý vị. Quý vị đang học. Nó holding back, không có giấu nghề đâu. Okay? We're not holding back at all. Give you the best that you deserve. Okay? So, there's something here that's rarely mentioned in the English literature, including the Chinese teachings. It's very rarely mentioned. Thầy nhắc cái này cho quý vị biết. Okay? Tại bên cái Phật giáo Đại Thừa của tiếng Anh đó, rất ít người nói chuyện này. Và thầy chưa nghe ai nói chuyện này hết. Mà người Hoa đó, cái pháp này từ người Hoa ra, học từ người Hoa ra, cũng ít ông thầy giảng về chuyện này. Ông thầy Ngài Thiên Hóa mà thầy nghe thầy giảng một lần đó. I heard this from Master Shah once. This is what he says. Is he Chinese? Ngài Thiên Hóa nói một lần thôi. Người nào đọc tiếng Tàu được, đọc cho kỹ đi. See? It's once, that's all. I heard it once. Never been translated into English. Chưa bao giờ ra tiếng Anh hết. That's English. This is Vietnamese, tiếng Việt. Đọc cho cô Cẩn Ngân nghe. Mình tu từ cái tự tính. Nghe hiểu không Quang Ngân? Tu bắt đầu từ tự tính. You start from your nature. Bless you, sir. Tu đó, bắt đầu tu từ cái tự tính. Got it? No? People shake their heads. The women are honest. The man says, yeah, I got it. Women say, because I don't know. It is what is the nature of oneself? Every individual, is that the way that it means? I don't know either. From where I sit, it smells like jackfruit. Why? I don't get it. Cô nói là tôi không hiểu cái tự tính, khởi tự tính là sao. Thầy nói thầy cũng không hiểu nó gì hết. Thầy biết cái chỗ thầy ngồi á, thầy không biết là sao bỗng nhiên có cái mùi mít. Thầy không hiểu, chỉ có cái mùi mít thôi. Okay?
And that's from the nature. Đó là cái tự tính đó. Thầy đừng tưởng thầy cười đâu, thầy chọc cái gì đâu. I'm joking, but I'm so telling you it's from your nature right there. You get it? What's our nature? Jackfruit. Hỏi gì chứ tự tính là gì? Thầy nói cái đó là mít. Oh yeah, jackfruit. Maybe you ask the man. Maybe hỏi đàn ông thừa có hiểu. We ask the man, they got it. You get it? Thế mình nghĩ sao? Cái ông da trắng thì ông ngủ gật rồi. Hả? Yes? Yeah? What is it? The Buddha nature. I can't explain it to you. This is not for you. This is why it's not translated. Cái này là tại vì cái này thầy giảng cái gì được, mà tại vì một lý do là tại vì người ta không dịch ra được. Tại sao? Người ta không hiểu, because no one understood this. Mấy cái người mà dịch ra từ tiếng Tàu, từ Ngài Thiên Hóa giảng ra tiếng Anh á, họ không dám dịch tại vì họ không hiểu. They didn't dare. They skip over this because they couldn't understand what it meant. So they didn't translate it. Okay, so that's why his teaching is not complete. Bởi vậy cái pháp mà họ dạy Ngài Thiên Hóa mà dịch ra tiếng Anh nó không có đủ. Mình mới làm cho nó đủ. We just completed it for them. Okay. Similarly, giống như hồi nãy, the prior point, giống hồi nãy nói về cái trung đạo này nữa. It's no sense in talking to you. Cái trung đạo nó cái vị vô ích. Thì nói về cái khởi mà tánh khởi tu đó cũng vô ích. That's why I don't talk about it. I don't always try to explain to you. Nói quý vị cũng vô ích thôi, quý vị không hiểu được. Just remember, there's something called, when at some point in time you practice to the point in time, and suddenly you say, you remember this thing here, you bring back, you cultivate for a few more, a million years, and then one day you open up my Vajra Sutra explanation, you say, starting from a nature, and you start cultivating, say, aha, that's it. That's what I've been missing all these years. Then you understand. That happened to me. Cái chuyện thầy không vậy. Thầy tu một ngày kia, cái đọc cái nào đâu có hiểu đâu. Cái ngày kia bộ nhân, té ra như vậy. Ok. Tại sao vậy? Cái này là quý vị phải biết trước. You see, it's very important for me to tell you right now. Okay? Because if I didn't tell you, next time you get there, you don't know what to do. Text is totally unimpressed. Can you speak in English, please? I have been speaking in English. It says, you can't get it. You see, that's the point. Learning Mahayana is you're supposed to learn all these seeds. You plant all these seeds. Cái Phật giáo Đại Thừa mình, quý vị phải trồng chủng tử vào bây giờ này, phải trồng cái chủng tử tốt đó. You plant the right seeds. Now. Okay. Khi mà con gặp Phật A Di Đà, Phật nói cái này con biết rồi mà. So when you hear this, trồng cái chủng tử nghe, when you plant the seeds, and then later you go to see Amitabha Buddha, and Amitabha Buddha open his mouth, say, I heard that before. I know what you're talking about. Nó khơi lên, nó dày lên, nó trỗi giống lên. Yeah. Cái đó là cái viên giáo. That's perfect teaching. Okay? So, the great vehicle perfect teaching is as both gradual and sudden. Thành ra cái Phật giáo Đại Thừa mình đó, nó vừa tìm, nó vừa đốn. Okay? Yes? We don't reject the gradual, nor do we reject the sudden. Thành cái Phật giáo tu hành bên Phật giáo Đại Thừa mình đó, nó không có từ bỏ cái tìm, mà không từ bỏ cái đốn. Okay? What am I talking about? Thầy nó nói về cái gì?
Bên Nguyên Thủy đó, người ta chủ trương tu tiệm. In Hinayana, they advocate gradual enlightenment. I heard they explain to me like 10 years ago, and it bothered the heck out of me. Cách đây 10 năm trước, 15 năm trước, 15 years ago, Master Sheho, a disciple, explained this to me. Okay. Đệ tử Ngài Thiên Hóa giảng thầy nghe. Cái tiệm này là sao? He explained that. What is gradual? Does anyone know? Ai biết tiệm là cái gì không? Yes. There is a little by little. Correct. It's like a staircase. He put it. Ông thầy đông dạng như vậy. Nói là giống như cái tầng cấp vậy đó. See this? Step by step. Higher and higher and higher. Đi lên tầng cấp vậy đó. Đi với cái thang máy. Càng ngày nó càng lên từ từ càng ngày càng cao. Gọi là tiệm. Mình tu, mình lên từ từ. Right? That's called gradual. Cái đó gọi là tiệm. So far so good. They say it's the only way. Okay, so you are right now where you are. You need to practice. Quý vị ở đây trên độ này muốn tu thì phải bỏ công dài tháng, lâu năm mà tu để mà lên. Xong rồi đỡ lâu vài tháng mới lên được một tí nữa. Xong rồi ở thiệt lâu xong mới lên được một tí nữa. Giống như có chó ngáp phải ruồi vậy đó. Mình cứ ở vậy hoài chừng nào mình ngáp đúng cái. Okay. Đó là cái tiệm. That's called gradual. You gradually improve. Okay? Like a step, like a stairs. It takes time. Có nghĩa mình cần thời giờ. So far so good. What's sudden? Cái đốn là sao? Sudden is that you hear and suddenly boom, you reach the top. It's no gradual. You leap. Not just any kind of leap. The idea here is for you, Hinayana model, is for you to be from here, go up to 4th-stage arhatship. You have to go step by step. Có nghĩa bên tiểu thừa người ta tu, tôi nói cái vị ở dưới đây muốn lên cái tứ quả La Hán phải tu từ như vậy này. Okay, they forgot. Họ quên quách đó. Và Đức Phật dạy họ đó, họ không có tìm. They forgot that when the Buddha taught them, their enlightenment is not gradual at all. It's sudden. The Buddha explained Dharma to them. Boom, they certified to 4th-stage arhatship. Hồi đó mà Phật còn sống, Phật dạy các ngài đệ tử đó, Phật dạy một cái á, nói xong một pháp á, họ đắc tứ quả A-la-hán ngay lập tức. Cái đó là đúng, chứ không phải tìm. They have proof right there in front of their own eyes, their own ears, that their accomplishment were sudden. It's not gradual at all. Is it clear? Oh. That's Mahayana. Now they come around, they turn around, they teach the students this is the only way they know. Teaching. Mahayana, no, it's sudden. Cái đại thừa mình nó đốn ngộ. Mình nói ta hiểu thôi. Ta đắc được ngay lập tức. See that? That's why Mahayana is a lot faster, you ask me. Although more theoretical, we were a lot faster. Okay? Nên cái đại thừa mình if you have lower potential, you have lower dollar roots, nếu như căn cơ cái vị thấp thì cái vị phải đi tìm. If you have dollar roots, you have to be gradual. You have sharp roots, timeline is squished. Nên cái vị mà căn cơ cao, giác ngộ ngay lập tức, không cần chạy đi đâu. Okay? Questions? And so that's what the Chan school is about. Thành cái bên cái Phật giáo mình tu đó,
cái Đại Thừa mình tu nữa. Cái Thiền Tông, cái ngài Thiền Tông đó là cái con đường chính của ngài Thiền Tông, cái mục tiêu chính của Thiền Tông đó là cái đốn ngộ. The Chan school we practice is sudden enlightenment. You see? Sudden enlightenment. It teaches you to help you become suddenly enlightened. Giúp quý vị tu để dạy cái phương pháp để mà đốn ngộ. For example, ví dụ, give an example. Cho cái ví dụ ngay lập tức. That's how easy it is. Nó dễ như vậy này. In half an hour, you can go from zero to enlightenment. Nửa tiếng đồng hồ. Oh yeah, the Chinese don't believe me. Story of my life. Either I'm theoretical or master doesn't know what he's talking about. Trong cái lịch sử của Thiền Tông người Hoa đó, một cái phàm phu mê muội mà tới cái giác ngộ, nửa tiếng đồng hồ giác ngộ, cái gì nghe tương tự không? Historical records of the Chan school, from a person very confused to reaching enlightenment, half an hour. Nửa tiếng là xong, tu nửa tiếng là xong. So I asked you, ta hỏi quý vị, if you have half an hour to do, what would you do? Nếu quý vị có nửa tiếng thôi mà tu, quý vị tu gì bây giờ? Tu pháp môn nào bây giờ? Yeah, see, Mr. Texas says, definitely chant for me. So you're abandoning your secret school dharma now? Thành thầy hỏi ông là vậy, ông bỏ cái mật tông của ông hả? I taught you into mantras. What's secret about that? Well, it's called secret school. Secret school is called tantras. Ông nói đương nhiên tôi bỏ rồi. Nếu mà có nửa tiếng thì tôi bỏ hết tất cả. He says, could I go as far as saying that if it takes only half an hour, I give up anything? Right? Yeah, I can spare half an hour. You can spare half an hour. Ông nói, sẵn sàng tôi thí nửa tiếng cho ông. You have that attitude, my friend. You will make it. Cái thái độ như vậy, thầy đừng có tu nữa. It's wrong attitude. These Americans, they don't get it. Oh, God. Why me? Cái quá trình như vậy có thể là cái người đó đầu trước là đã đi nhiều cái step rồi, bây giờ cái giọt nước cuối cùng là vậy là tại cái pháp. There's such a dharma in a Chan school. Có một cái pháp tu bên Đại Thừa mình, cái pháp gọi là tham tọa đầu. Quý vị tu nó kinh hoàng, ảo cái là tới này. This is the Hoa Thổ Dharma door in a Chan school. You practice Hoa Thổ. That's what happened to the one lay person. In half an hour he became enlightened. Một cái người tài gia thôi đó mà tu cái tham tọa đầu đó, nửa tiếng giác ngộ, dễ sợ. Còn giỏi hơn mấy thầy tu nữa. He's even better than all the monks I know of. How embarrassing it is. This is what's fascinating about it. There's no discrimination. You're able to do it. There's a way for you to do it. It's called the Hoa Thổ. Thì quý vị thấy cái pháp tu Đại Thừa mình dễ sợ không? Không có phân biệt người biết nam nữ, giàu có hay là trẻ già hay là người tu là tại gia là tu sĩ. Ai cũng tu được hết, ai cũng có quyền giác ngộ hết đó, ai cũng có quyền đốn ngộ hết. Anyone and everyone is entitled to be suddenly enlightened. Isn't that amazing? Quý vị thấy không có phân biệt gì hết đó. Sao? He says she believes that these people have cultivated so many years ago, many lifetimes ago, that now they have so many blessings. That's why they can do it so quickly. What do you think? Cái mình nghĩ sao? Don't ask any hard questions. I only have 7 minutes. Thầy còn có 7 phút nữa. Đừng có hỏi câu nào mà câu sâu xa quá làm thầy kẹt thêm nửa tiếng đồng hồ nữa. I don't want to lose another half an hour of my life.
What do you think? Of course. Những cái người có phước dễ sợ lắm. Thầy có nói cái câu nói là nếu kẹt tâm một chỗ được thì không có gì chịu sâu hết. Nhưng mà phải khó là đủ phước gặp cái gì thầy nhận được có khả năng giúp mình đó. Yes, sir. I think that is true, but there could also be other cases that people have had such experiences that have brought them to a point that they can do it. That the experiences did not come. That's what he just said as well. Okay. He said the same thing. You guys are so old hats at this. There's nothing more I can teach you. Cái gì cũng biết hết rồi. Thì không có gì để mà giảng thêm được cái nữa rồi. Okay? But all you know is theory. Để tất cả các vị biết đều lý thuyết thôi. Okay? Because the Chan school is a very fascinating way of teaching where it points you directly to your nature. Cái thiền tông nó hay ở chỗ bên Đại Thừa này, cái thiền tông là cái pháp môn tu mà nó chỉ thẳng cái trực chỉ cái nhân tâm quý vị, cái tâm của quý vị. Okay. So that it helps you recognize quicker your nature, thấy được cái tâm mình nó lẻ. Okay? Vì vậy mới có cái đốn ngộ. That's why you have experienced, sudden enlightenment, because it's about seeing your nature, thấy được cái chân tâm mình nữa, rồi mình sẽ giác ngộ. If you see your nature, you become enlightened. What you don't realize is that the Hoa Tổ, this particular type of Hoa Tổ, you don't know where you're going to jump, because enlightenment have different levels. So maybe you jump to here, some other people with the same amount of time, they jump a lot higher, lower. It varies from individual to individual. But there's a way for you to experience sudden enlightenment. Okay? Cái pháp tu bên Đại Thừa mình đó, cái pháp thiền tông mình đó, cái pháp tham tọa đầu đó, cái pháp môn tu mà khiến cái vị có thể đắc giác ngộ. Mà giác ngộ mình không biết. Cái vấn đề cái pháp đó là họ không biết là cái trình độ nào thôi. Tại cái giác ngộ nó có nhiều cái trình độ đó. Thành nó nhảy, nhiều người nó nhảy bụp vào ở giữa, người nhảy cái bụp vào ở dưới thấp, người nhảy cái bụp lên cao. Okay? Thành nó tuyệt vời lắm. I mean, it's fascinating. Thành ra cái tu Đại Thừa mình thích thú vậy sao? It's just very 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 fascinating. Cái tu hành nó rất là có nhiều cái thích thú vậy sao? Well, why is it so the case? Because again, it's about directly pointing. Cái này là cái pháp trực chỉ vào cái tâm. Directly pointing at your true nature. Chỉ tới cho quý vị thấy được cái chân tính của mình. Dễ sợ không? Tantras don't do that. Bên Nguyên Thủy không có. Bên cái Mật Tông ta không có. Cái Thiền Tông là nhìn thẳng tới luôn. Here's your nature. Chỉ tới cái tâm quý vị luôn. Chân tâm quý vị. They point directly to the true mind. That's why it's so fast. If you can see it, you become enlightened. Quý vị thấy được cái chân tâm quý vị sẽ giác ngộ ngay lập tức, mới gọi là đốn ngộ. That's why it's called sudden enlightenment. Meaning, before you can see, as soon as you see it, you got it. That's how wonderful it is. Nó tuyệt vời cho đó. Lúc trước mình cũng có, mà trong chốc lát mà cái cô đó cô ngồi ngủ nhiên cô thấy được cái tâm, xong, không cần đi nấu cơm nữa. Bây giờ để người ta tới ta nấu cho mình. Now you don't have to go cook for the master anymore. Now the master cooks for you. Ông thầy để nấu cho mình không cần nấu cho ông thầy nữa, tại mình thấy chân tâm rồi. Okay. Bây giờ ông thầy tới phục vụ cho mình. Now the master has to serve you. Thế là nice. Quý vị thấy sướng dễ sợ không? Vào chùa ông thầy nói thôi mời con ngồi để thầy đi nấu cho ăn coi. So you come to the temple and the master says, oh welcome. Sit down. Let me get. Would you like some tea? Can I cook rice for you? Yeah, you see the women like it. Mấy cái bà thích dễ sợ, cười khà. See? I rest my case. Yes.
Why is it hard to see? It's called job security. I don't tell you the biggest secrets. Cô này câu hỏi tại sao mà tụi con tu mà chưa thấy được? Thầy nói là tại vì thầy còn giữ cái bí mật đó. Thầy vẫn cần người nấu cơm. I still need people to cook in the kitchen. Greed, hatred, and stupidity. Okay? Because you don't trust my instruction. Tại vì quý vị không tin lời thầy. Sao? Quý vị cứ nghĩ, you still think my teaching is theoretical, by the way. Yes. Sao? Con xin lỗi thầy. Con cũng mới nói lại tâm con. Hồi nãy con nói một cái lời hơi sai. Là ý con nói Đức Phật hồi xưa đó người ta cũng còn nặng nhẹ. Nhưng mà con cái người qua đó con nói nó không có suông được. Nên con nói là người ta chữ Đức Phật mà người ta còn chữ. Cái đó là quá khó nhẹ. Con xin lỗi. Okay. Không, thì ra con nói không có sai đâu, tại vì có nhiều ông thầy cũng vậy. Con biết như có nhiều thiền sư ta dạy rất là dịu dàng, rất là từ bi bác ái. Có nhiều thiền sư như cái dòng lâm tế của mình đó, cọc dễ sợ lắm, đánh lên chửi xuống rồi mắng giết suốt ngày suốt đêm mà tàn nhẫn dễ sợ lắm. Mà người ta giác ngộ nhiều không thể tưởng tượng được. Đánh không có khóc, đuổi không có đi, giết không có sợ, mà họ giác ngộ dễ sợ lắm. Cái chùa, cái dòng lâm tế đó, dòng lâm tế nổi tiếng dễ sợ lắm. And she said she apologized about expressing herself incorrectly earlier. I said no, I didn't understand what she was saying anyway. But I said, you know, in my lineage of Linji, where they're known for being brutal, they use a stick, they scold you, they berate you, they punish you, mentally torture you, and yet these students they don't leave. And so many of them became enlightened. That's why the school became so famous. One of the biggest schools in China. And in Japan, by the way. The Linji school, Rinzai school is very popular in Japan. Okay? Nhất Nhật Bổn đó. Cái dòng lâm tế bên Nhật Bổn nó đông dễ sợ lắm. Nó thịnh hành nhất. In Vietnamese, it's called lâm tế. It's also extremely popular. Bên Việt Nam, cái dòng lâm tế là dòng mạnh nhất. Thiền tông là mạnh nhất. Cũng như Nhật Bổn vậy luôn. Okay? And they're known to be brutal. Cái dòng nó dòng cọc dễ sợ lắm, hung dễ sợ lắm. Vậy quý vị còn nghe thiền sư Việt Nam nào mà nổi tiếng là hung không? Toàn nghe toàn thiền sư từ bi bác ái không? Okay. So I asked them in Vietnamese, you hear any Vietnamese Chan master in that Rinzai school, that Lâm Tế school that's known to be brutal and cruel and nothing? You don't hear them, do you? Huh? Đâu có ai đâu, đúng không? I don't know why. That's why I had to go learn from the Chinese how to be cruel. Bây giờ thầy phải qua từ mấy người Hoa học để mình học cái cách mà tàn nhẫn, học độc ác của họ. I learned how to be cruel and how to be mean. That's what people tell me. Master, why are you so mean? Có người cứ nói, thầy hỏi tại sao ông thầy sao ông thầy ác dữ vậy? I said, don't blame me. He's a Chinese, my Chinese teacher. Thầy nói đừng có trách thầy. Đó là tại vì ông thầy sư phụ của thầy. Okay? Anyway. So, because they have, the Chan school has different methodologies to help you see your nature. Thành vì cái thiền tông có rất nhiều cái pháp môn để quý vị thấy được cái bản tính rất là lẹ. Nhận được cái bản tính của mình. You see your true self. Thấy được cái bản tính chân thật của mình. Okay? And when you see how lofty, how noble, how good you really are, you're a changed person. Tại lúc mà quý vị thấy được á, cái bản tính chân thật quý vị đó, nó rất là đẹp, nó rất là tốt, nó rất là thiện, nó rất là hoàn hảo. Thành quý vị
hết còn cái đau khổ, hết còn cái bon chen, then all your sufferings cease. All your struggles come to an end. Okay? Question, ai thắc mắc gì không? It's a sales pitch to tell you how wonderful it is to pursue, to practice Mahayana. Thầy nói chuyện cho vui cho cái vị kể, cái vị nghe, thì cái vị thấy cái tu hành nó thú vị lắm, có nhiều cái thú lắm. Đoạn đầu nhiều khi nó khó khăn, at times it seems so difficult, so heartbreaking, but you put up with it, you know, it pays off. Lúc đầu, trong lúc cái quá trình tu hành nó có nhiều cái khổ, có những cái khó khăn, có những cái thử thách, mà mình phải chịu tập cái nhận đó, từ từ nó sẽ có kết quả rất là lớn. Okay. Lúc đó mình có thể thực sự giúp người khác. Cái gì qua được cái thử thách đó mới thiệt sự có cái sự sáng suốt và có cái sức mà giúp người khác. It's only important for you to bear and endure all these difficult tests and obstructions. That's when you really have true wisdom and true ability to help others. Okay? All right. Thank you. Let's stand up and do the transferences.哪里? All right. Hồi hướng công đức. Không cần. Không cần. His virtues adorn the Buddha's name. Kindness above, heinous evil pass below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be born in utmost plan. Ding li for Shirley. Nam mô Ta chư Vấn Sư Sư Li Bồ Sát.